Sư tử muốn uống sữa, bị sư tử mẹ tát. Bị tàn tật bẩm sinh, nó không có tư cách uống sữa, miễn là nó ở gần, sư tử mẹ đã cảnh báo nó. Mấy ngày rồi nó không được bú. Nhìn anh chị em, uống sữa. Cơn đói dữ dội buộc nó phải thử lại. Nhưng vừa đến gần, người mẹ lập tức đứng dậy và ngừng cho ăn. Sư tử nhỏ tội nghiệp có vẻ mặt mờ mịt, nó không hiểu mình đã làm gì sai. Đến nỗi mẹ nó ghét nó như vậy, thậm chí 5 lần 7 lượt vứt bỏ nó. Sư tử con tên là Minnow. Sư tử mẹ là Minoan, sinh được 5 người con. Những con non này có tính cách khác nhau, rất thích chơi và hung hăng. So với anh chị em cùng tuổi, Minnow có kích thước cơ thể nhỏ nhất. Thời kỳ phôi thai, thiếu chất dinh dưỡng, để nó thua ở vạch xuất phát. Minoan sau khi sinh do thiếu hụt bẩm sinh, gây biến dạng cột sống, hành động chậm. Khiếm khuyết về thể chất này làm cho thể chất của Minnow trở nên rụt rè và tự ti. Khi uống sữa, các con khác đều đang tranh nhau lấy sữa. Chỉ có Minnow không dám tiến lên, ngồi bên cạnh chờ ăn phần còn lại của người khác. Ngoại trừ cướp thức ăn là con của vua các loài thú, bọn trẻ còn phải cướp những thứ khác nữa. Đuổi theo và chiến đấu là trò chơi yêu thích của sư tử con. Không chỉ đào tạo kỹ năng săn bắn của chúng, cho phép chúng xây dựng đẳng cấp và tình bạn, xây dựng một liên minh sư tử mới khi trưởng thành, đặt nền móng. Vì vậy, chơi cùng nhau là rất quan trọng cho tương lai của chúng. Khi những chú sư tử con khác đang chơi đùa, chỉ có Minnow một mình nằm ở bên cạnh nhìn từ xa. Khiếm khuyết bẩm sinh và suy dinh dưỡng khiến nó ngày càng yếu đi. Đừng nói là chơi với anh chị em, ngay cả những bước đi cơ bản nhất cũng run rẩy. Sự yếu đuối của cơ thể, thay vì giành được sự đồng cảm, ngược lại khiến nó bị bạn bè tẩy chay và bắt nạt. Đối mặt với sự hung hăng của bạn bè, Minnow tội nghiệp chỉ có thể liên tục nhượng bộ và trốn tránh để tự bảo vệ. Nhưng đôi khi, trốn tránh và nhượng bộ có nghĩa là mất ưu tiên, cơ hội phát triển, thậm chí có thể là cơ hội để sống và tồn tại bình thường. Mẹ đã nhìn thấy tất cả những điều này trong mắt, nhưng nó không can thiệp và giúp đỡ. Trên thảo nguyên tàn khốc này, nguy hiểm ở khắp mọi nơi. Để nâng cao sức mạnh tổng thể của sư tử mẹ sẽ ưu tiên những đứa trẻ khỏe mạnh để nuôi, và những con non yếu đuối như Minnow sẽ bị bỏ rơi không thương tiếc hoặc thậm chí bị giết. Mặc dù thật tàn nhẫn, nó cũng vi phạm những gì chúng ta biết về người mẹ, nhưng đây là chọn lọc tự nhiên, quy luật tự nhiên của kẻ mạnh nhất. Một buổi tối 3 ngày sau, Minnow yếu ớt tỉnh dậy từ giấc ngủ, nhưng lại phát hiện xung quanh chỉ còn lại một mình. Đúng vậy, con sư tử nhỏ gầy nhất, bị mẹ và đàn sư tử bỏ rơi. Tuy nhiên, trẻ và thiếu hiểu biết, nó không nhận ra thực tế tàn khốc này. Vẫn ngồi yên tại chỗ, mong chờ sự trở về của gia đình. Đáng tiếc mẹ đã sớm rời đi. Cho đến khi mặt trời lặn, nó không thể chờ đợi bóng dáng của gia đình. Ở tuổi chưa cai sữa này, một mình là rất nguy hiểm. Rất nhanh đã bị 2 con chó săn theo dõi. Đôi mắt tham lam của chúng làm cho Minnow nhận ra rằng đồng cỏ này không còn an toàn nữa. Bản năng sinh tồn đưa nó ra khỏi nơi nguy hiểm này. Đêm xuống, đồng cỏ bị bóng tối bao phủ, trông càng ngày càng u ám. Khỉ mẹ và đàn con trốn trên cây, và Minnow vẫn cô đơn. Nó tìm kiếm hơi thở yếu ớt của gia đình, tập tễnh mò mẫm về phía trước. Trong miệng thỉnh thoảng phát ra một tiếng gọi non nớt, mong có được sự ấm áp của mẹ, phản hồi nhẹ nhàng. Nhưng trong đêm kinh khủng này, lời kêu gọi gia đình chắc chắn đã trở thành mồi nhử chết người. Đột nhiên anh chàng nhỏ bé dừng lại. Một con hà mã trưởng thành chặn đường nó. Minnow lập tức im lặng. Nhớ tới gia đình làm cho nó trưởng thành và bình tĩnh hơn. May mắn thay,
Tâm trạng của Hà Mã lúc này vẫn ổn định nên không tấn công. Nhưng nguy hiểm thực sự chỉ mới bắt đầu. Một con báo đang lặng lẽ đến gần từ phía sau. Do sự trùng hợp cao của lãnh thổ, Sư Tử và báo Hoa Mai là kẻ thù truyền kiếp. Giết con của nhau, đó là điều thú vị nhất của cả hai bên. Báo Hoa Mai cách Mino hơn 5 mét, dừng lại. Đây là khoảng cách săn tốt nhất của chúng. Ánh mắt nó khóa chặt lấy Mino. Con báo đi ngang qua trước mặt nó. Tất cả đều thờ ơ. Ngược lại, bị lạc, không biết gì về thảm kịch sắp tới. Đói lâu và chạy, khiến nó gần như đến bờ vực ngất xỉu. Vào thời điểm này của sự sống và cái chết, một thân ảnh quen thuộc xuất hiện như thần binh trời giáng, giúp nó thoát khỏi những kẻ săn mồi khó chịu. Đối mặt với gã to con cáu kỉnh này, báo Hoa Mai, mặc dù trái tim không muốn, nhưng cũng chỉ có thể rời đi lặng lẽ. Mặc dù hành động của Hà Mã có thể chỉ là vô ý, nhưng đối với sư tử con, đây chắc chắn là cứu mạng. Sự ấm áp và quan tâm bất ngờ này làm Mino cảm động. Mặc dù con đường phía trước vẫn còn nguy hiểm, nhưng lòng tốt của khoảnh khắc này khiến nó hồi sinh hy vọng, cho nó can đảm để tiếp tục. Trong khi đó, ngay trên cánh đồng cách đó không xa, một số con sư tử đực trưởng thành đang săn một đàn nai. Những đứa trẻ mới lớn này không có kỹ năng săn bắn. Thả con mồi là chuyện thường xảy ra, nhưng âm thanh chúng tạo ra khi đuổi theo con mồi vô tình chỉ đường cho sư tử con. Mino vảnh tay lên, đầy vẻ háo hức chạy về phía các anh em. Tuy nhiên, số phận đã cho nó một trò đùa tàn nhẫn. Chưa đợi Mino đến gần, một móng vuốt nặng nề liền đánh nó hung hăng, đập xuống đất. Gặp lại sau một thời gian dài, chờ đợi không phải là mẹ, mà là sự hủy diệt tàn nhẫn của đồng loại. Mỗi bước đi của Minoan, tất cả đều phải chịu sự bắt nạt tàn nhẫn của sư tử đực. Sư tử đi săn, sự thất vọng của thất bại đang không còn nơi nào để trút giận. Nó trở thành túi đấm hoàn hảo. Nghe tiếng kêu đau đớn của sư tử con, trái tim của kẻ bạo hành không hề lay chuyển, ngược lại càng thêm nghiêm trọng. Các con sư tử khác mạnh mẽ cũng đã tham gia trò chơi này. Chúng thay phiên nhau vuốt ve con đường mê hoặc. Đối với đàn sư tử này đang trong thời kỳ nổi loạn, em trai nhỏ bé này chỉ là để chúng chơi theo ý muốn. Sự chịu đựng của Mino đã đạt đến giới hạn. Đói lâu khiến nó phản đối cơ bản nhất, trở nên bất lực. Tầm nhìn của nó bắt đầu mờ đi. Đói và đau đớn làm cho ý thức của nó dần dần mất đi. Nó nhầm một con sư tử đực thành mẹ, liền bỏ qua để tìm sự thoải mái của sữa. Rõ ràng là tất cả đều vô ích. Động thái này của anh chàng nhỏ bé ngược lại còn bị đối xử tàn nhẫn hơn. Những con sư tử vây quanh nó tát tàn nhẫn như mưa rơi trên cơ thể yếu ớt của Mino. Chân sau bị hỏng của nó. Sau sự tra tấn này, vết thương trở nên nghiêm trọng hơn. Khi Mino nghĩ mình sẽ chết ở đây, một tiếng gầm chói tai xé toạc bầu trời. Bất kỳ người mẹ không thể chịu đựng được việc con mình bị bắt nạt, và sư tử mẹ bỏ rơi Mino cũng không ngoại lệ. Lúc nhìn thấy mẹ, tất cả nỗi đau đều tan biến. Mino bước chân, lòng đầy vui mừng chạy về phía mẹ. Và trái tim của sư tử mẹ cũng vô cùng xúc động. Nó đem tiểu sư tử bảo hộ chặt chẽ dưới thân. Khi còn muốn tiếp tục bắt nạt em trai này, mẹ nó đã dạy chúng không thương tiếc. Mino lần đầu tiên cảm nhận được tình yêu của mẹ. Cảm giác này khiến nó rất yên tâm. Đây là cuộc đời của Mino, một trong những khoảnh khắc hạnh phúc nhất. Sư tử con vui vẻ đi theo sau lưng mẹ, đi khập khiễng về phía đàn sư tử. Nó ngây thơ cho rằng những ngày tháng khó khăn nhất đã qua rồi. Cơn ác mộng thực sự chỉ mới bắt đầu. Sau những thử thách đêm qua, Mino thấy mình gần như không thể đi được. Hông của nó có thể bị rách. Mỗi bước đi, tất cả đều đi kèm với ngứa ran dữ dội. Và điều khiến nó đau lòng hơn nữa là
năm anh chị em của nó dường như không có một sự đồng thuận nào. Tập thể đã bỏ qua sự tồn tại của nó. Minnow bất lực quay đầu, cố gắng để có được một chút an ủi từ mẹ. Tuy nhiên, nó nhìn thấy lại là một khuôn mặt lạnh lùng hơn. Cậu bé sẽ ở đó. N không thể phân biệt được tình mẫu tử ngắn ngủi tối qua là hiện thực hay là giấc mơ. Dường như chỉ qua một đêm, trở thành thần bệnh dịch của cả đàn sư tử. Thực ra nguyên nhân của tất cả những điều này chính là mẹ đã quyết định hoàn toàn từ bỏ nó rồi. Theo ý kiến của nó, kết cục của đứa trẻ này đã được định sẵn. Nó không muốn lãng phí năng lượng nữa. 5 con còn lại quan trọng hơn. Vì vậy, ngay cả khi Minnow đói vài ngày, muốn uống một ngụm sữa, sư tử mẹ sẽ nhe răng cảnh báo, không cho nó đến gần. Không nhất thiết phải thở. Không lâu sau, đàn sư tử bắt đầu xuất phát, tìm môi trường sống tiếp theo. Các anh chị em phía trước cắn đuôi mẹ. Minnow thì mỗi nửa bước di chuyển, tất cả đều phải chịu đựng nỗi đau như gặm nhấm. Không ai quan tâm liệu nhiều lần bị bỏ rơi tiểu đáng thương có theo kịp không, sẽ không có ai dừng lại chờ nó. Cho nên Minnow nhanh chóng bị tụt lại phía sau, gia đình nó lại biến mất. Và nó lại một mình. Mặc dù thân tâm đều chịu đựng, sự tra tấn và đau khổ chưa từng có, nhưng Minnow chưa bao giờ từ bỏ hy vọng sống sót. Nó chịu đựng nỗi đau, đi khập khiễng theo bước chân của sư tử mẹ, một khắc cũng không dám dừng lại. Cuối cùng khi đàn sư tử dừng lại nghỉ ngơi, N miễn cưỡng theo kịp đội. Nhưng nó vẫn không được chào đón, các anh chị em làm ngơ trước sự xuất hiện của nó, và người mẹ thậm chí không nhìn lại nó. Tệ hơn nữa là, chưa đợi Minnow thở. Sau khi nghỉ ngơi, đàn sư tử lại lên đường. Sư tử nhỏ không kịp nghỉ ngơi, chỉ có thể chống đỡ thân thể yếu ớt tiếp tục theo kịp. Đi bộ dài, làm cho chân của Minnow bị thương nặng hơn. Cơ thể nó bắt đầu run rẩy, thậm chí không thể đi thẳng. Minnow dần dần đi lệch sang một bên, nhưng ánh mắt của nó lại luôn theo sát hình bóng của mẹ. Sợ một khi không cẩn thận lại bị mẹ bỏ rơi. Lúc này thân thể của nó đã bên bờ vực từ bỏ, chỉ có ý chí vẫn còn chịu đựng, hết lần này đến lần khác, tự nhủ mình không thể ngã xuống, phải kiên trì. Cứ như vậy, Minnow suýt ngã xuống, với ý chí mạnh mẽ, đứng dậy trong nghịch cảnh, và luôn kiên trì đi theo cuối hàng ngũ. Lần này, Minnow may mắn đến khi mẹ đang cho bú. Đói bụng, nó chạy tới, chuẩn bị lén ăn vài miếng. Nhưng vừa đến gần, người mẹ sốt ruột đứng lên. Anh chị em khác, tất cả đều nằm trong vòng tay của mẹ để uống sữa. Chỉ có Minnow nhỏ bé tội nghiệp nhìn chằm chằm. Nó lấy hết can đảm để thử lại lần nữa. Nhưng mẹ tát tàn nhẫn, phá vỡ cơ hội cuối cùng của nó. Liên tiếp từ chối và bỏ rơi, để Minnow nhận ra sự thật. Nó rất buồn, nằm xuống, nỗi đau thể xác ít hơn nhiều so với chấn thương tâm hồn. Nó có thể chịu đựng được sự xa lánh của anh chị em, cũng có thể chịu đựng sự bắt nạt của mất mát. Nhưng nó không thể chấp nhận sự thật mẹ không còn yêu. Nó không biết mình còn có thể cầm cự được bao lâu nữa. Tình yêu của mẹ đang đẩy nó từng bước một đến vực thẳm của tuyệt vọng. Con đường ngàn năm vẫn tiếp tục. Đàn sư tử sắp băng qua một con sông nguy hiểm. Với sự giúp đỡ của sư tử mẹ, tất cả đàn con đã qua sông an toàn. Chỉ có Minnow bị bỏ rơi trên sườn đồi. Lâu ngày không ăn, con sư tử nhỏ bị mất nước này bắt đầu đi vòng quanh. Khi nó vấp phải bờ sông, cả đàn sư tử đã tới bờ bên kia. Và lúc này,
có một con cá sấu ẩn nấp dưới sông, đang chờ nó rơi xuống nước. Mẹ nó biết rõ sự nguy hiểm của cá sấu, lo lắng hét lên, cảnh báo Minnow không được qua sông. Minnow yếu đuối, chỉ muốn về với mẹ, hoàn toàn không nhận thức được mối nguy hiểm đang đến. Nơ lảo đảo xuống đồi. Nhưng đây là một con đường sai. Nó nhanh chóng bị kẹt ở giữa. Minnow không lên được cũng không xuống được, thì tiến thoái lưỡng nan, chỉ có thể bất lực. Đối với một người mẹ, tiếng kêu cứu của trẻ chắc chắn là sự kích thích mạnh mẽ nhất. Khi Minnow gọi lần thứ 8, bản năng làm mẹ cuối cùng đã phá vỡ quy luật sinh tồn khắc nghiệt. Mơ cẩn thận nhặt lấy nó. Đứa trẻ bị nó bỏ rơi, sợ nó lại bị thương. Sư tử con trong cảm giác không trọng lượng, mùi hương quen thuộc, lại một lần nữa cảm nhận được tình mẫu tử đã lâu đó. Đây là từ đêm đó, lần tiếp xúc gần gũi nhất giữa hai mẹ con. Dưới sự bảo vệ của mẹ, cậu bé cũng đã vượt sông an toàn. Không quan tâm đến độ đục của nước bùn, Minnow lao đầu vào vũng nước. Uống đi. Trong lòng nó biết rõ, bản thân đã không còn tư cách uống sữa nữa. Nó phải uống nhiều nước để duy trì thể lực. Đáng lẽ nó phải uống sữa trong vòng tay mẹ, bây giờ lại phải dựa vào nước uống để tác động. Cảnh này ai xem cũng không khỏi cảm thấy buồn. Sau khi uống đủ, sư tử con không còn mất nước, bắt đầu loạng choạng về phía bờ sông. Vừa lên bờ thấy mẹ lại đang cho con bú. Nờ do dự bước tới. Thật bất ngờ, lần này sư tử mẹ không từ chối nó nữa. Minnow cuối cùng cũng uống được sữa rồi. Nó tham lam hút. Những liên lạc đã từng bị từ chối, giờ phút này đều hóa thành một luồng sữa ấm vào cổ của Minnow, làm ẩm trái tim khô cạn của nó. Nhưng thời gian hạnh phúc luôn ngắn ngủi. Vẫn chưa đợi sư tử con ăn no, sư tử mẹ lại đứng dậy và ngừng cho ăn. Minnow vẫn chưa hết ý muốn liếm khóe miệng, hương thơm sữa còn sót lại. Đối với nó, đây đã là một sự hài lòng lớn rồi. Chẳng mấy chốc, đàn sư tử lại lên đường. Minnow vẫn là người chậm nhất trong đội. Nó vẫn không thể theo kịp mọi người. Ngay khi nó nghĩ mình lại muốn, khi cô đơn, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Phía trước có một con sư tử nhỏ dừng bước, dường như đang chờ nó. Sau đó là mẹ thứ hai, thứ ba đến cuối cùng. Cả đàn sư tử dường như có linh cảm cùng nhau dừng bước. Khoảnh khắc này khiến người ta khóc vì sung sướng, như thể thời gian đã dừng lại. Khi bạn đủ mạnh mẽ và cố gắng, thế giới sẽ thực sự dừng lại vì bạn và quay lại và ôm bạn. Từ giây phút này, Minnow không còn cô đơn. Từ bị bỏ rơi đến bị tổn thương và được chấp nhận, N không chỉ sống sót. Sự chấp nhận và tôn trọng của nhóm. Như hoa hồng của sa mạc, cuối cùng sẽ phá vỡ cả đá. 3 năm sau từng là sư tử nhỏ, lớn lên thành một con sư tử châu Á anh hùng. Trong thời gian này, Minnow không chỉ phát triển mạnh và xây dựng tình bạn sâu sắc với các anh em. Ở châu Phi tàn nhẫn, cuộc chiến sinh tồn chưa bao giờ dừng lại. Bây giờ, nó muốn bắt tay vào một cuộc hành trình nguy hiểm hơn. Vì đàn sư tử nó không chỉ muốn mạo hiểm vào lãnh địa của kẻ thù, đối thủ mạnh nhất châu Phi, thậm chí phải tự mình làm cả đàn chó săn. Ai có thể nghĩ nó bây giờ lại có thể trở thành sư tử to lớn. Ngày càng mạnh mẽ, cuối cùng nó đứng ở vinh quang đỉnh cao, trở thành vị vua sư tử nổi tiếng.